Ngày hôm nay lên cho anh em cặp xe lanh quanh 300 nha anh em, hơn 300 xíu. Em này Innova 2014 nha anh em. Xe đẹp, máy zin nguyên bản không lỗi. Đó. Giá chưa tới 300 nha anh em, bao rút hồ sơ. Này là chi tông 2015 tự động một cầu nha anh em. 2 bộ mông lớp nha anh em. Đó, cũng hơn 300 xíu thôi. Con này là Vios G 2018 một chủ vua mới nha anh em, mốt 2019 rồi nha anh em. Xe chạy 60.000 nha, bao test hãng luôn nha anh em. Đó. Anh em quan tâm mẫu xe nào mà tầm tài chính lanh quanh 300 thì liên hệ em, chọn 3 chiếc này nha anh em. Sedan bán tải và 7 chỗ nha. Đó. Video này sẽ quay 3 chiếc này nha. Đó, anh em thích chiếc nào thì nhắn tin Zalo 0981005005 cho mình, sẽ tư vấn kỹ hơn nha anh em. Cảm ơn anh em đã xem clip bên mình. Anh em nhớ đăng ký kênh nha.